Bây giờ thiệt là muốn build một cái cây để mà chơi điện tử quá đi. Nhưng mà kinh tế tôi rất là eo hẹp. Định chơi là cái chip Pentium với con 1050 Ti đó. Mày không sợ sau này mày giàu lên mày nâng cấp card có sẽ nghe cổ trai không? Mày có thể chơi AMD mà, AMD vừa ra con chip Ryzen xịn sò lắm. Vậy có card không? Bây giờ tiền tao để mua chip, lấy tiền đâu mua card. Không có card, mày móc ra mày chơi à? Vấn đề ấy, Ryzen bây giờ nó rất là xịn đến nỗi mà tao có thể build một cái cây chỉ dùng chip không mà vẫn chơi được game, mày tin không? Tao không có tiền. Thế bắt đầu xem video nhé. Chị vào cho em mọi cái áo phát, mình cùng sai đấy. Rồi, đầu tiên chúng ta lấy phần chọn chip nhá. Con chip lần này mình chọn sẽ là Ryzen 5 2400G. Lý do vì sao mình chọn con chip này có lẽ bởi vì nó được tích hợp sẵn một con card onboard cực kỳ là mạnh mẽ. Nếu so sánh với những chiếc CPU cùng giá tiền trong thời điểm hiện tại ấy, thì theo mình thấy con card onboard này đó là ổn nhất rồi. Có thể các bạn đây nghĩ rằng tại sao không dùng i5 Coffee Lake? Bởi lẽ i5 Coffee Lake sẽ hơn một chút về điểm hiệu năng. Thế nhưng mà trong cái bộ build này ấy, thì hơi sai, bởi lẽ là mình đang muốn build một bộ PC chỉ dùng mỗi chip không mà vẫn có thể chơi được game mà. Vậy nên lựa chọn Ryzen 5 2400G là một sự lựa chọn the best rồi. Nếu mà anh em cảm thấy đắt quá thì em có thể chuyển qua là Ryzen 3 2200G. GPU vẫn vậy, vẫn ngon. Và tiếp theo sẽ đến main. Theo mình thì các bạn hãy nên lựa chọn main một cách rất là kỹ càng, bởi lẽ là máy có chạy ổn định hay không ấy, một phần cũng là do main. Và main khá là quan trọng, nó như kiểu một cái giá đỡ ấy. Nó mà cùi bắp rồi rất dễ sập, mà sập thì có hỏng thôi. Main chúng ta sẽ có hai lựa chọn, đó là main A và main B. A thì chúng ta sẽ có main 320. Thì cái loại main này sẽ có giá thành rẻ hơn, thế nhưng mà có nhược điểm là nó không để ép sung. Các bạn có thể chọn sang main B, mình khuyến cáo bạn sẽ chọn main B. Main B thì chúng ta sẽ có là main B350. Loại main này vẫn có giá thành tốt. Ngoài ra các bạn có thể ép sung, khả năng ép sung sẽ từ 15 đến 20%, và mình sẽ khuyến cáo các bạn sử dụng main 350. Ok, vào đến phần quan trọng hơn đó chính là RAM. Nếu như các bạn muốn build một bộ PC dùng Ryzen ấy thì yêu cầu về RAM nó sẽ hơi cao hơn so với là Intel. Mình khuyến cáo các bạn dùng ít nhất là 2 thanh, kiểu 2 thanh 4GB các bạn được 8GB RAM rồi. Muốn xịn sò hơn thì lấy 2 thanh 8GB là các bạn được 16GB, đúng không? Tính toán giỏi vậy. Ngoài ra số bus cũng rất là quan trọng. Các bạn hãy nên sử dụng bus từ 2.600 đến 3.000. Tuy giá thành hơi cao một chút nhưng nó sẽ cực kỳ tối ưu với những con chip Ryzen đời mới như này. Hoặc không thì các bạn có thể dùng bus 2.400 cũng được, cũng ổn. Nhưng mà để có một hiệu năng tốt nhất ý, thì hãy nên sử dụng những con chip có bus cao để gọi là boost được toàn bộ cái hiệu năng của con chip Ryzen nhé. Còn về phần ổ cứng thì sao? Ổ cứng thì không quá quan trọng. Các bạn sẽ có hai lựa chọn đang rất phổ biến hiện tại. Một là SSD 128GB. Sử dụng SSD thì như anh em đã biết đấy, chạy win mượt hơn, nhanh hơn, xịn hơn. Nhưng mà điểm yếu đó chính là nó ít dung lượng. Còn về HDD thì nó nhược điểm là chậm hơn này, chậm hơn. Nhưng bù lại thì anh em sẽ có một cái kho lưu trữ rất là lớn. Và cuối cùng, cái thứ để mà vận hành tất cả cái linh kiện vừa rồi đó chính là nguồn. Để lựa chọn nguồn thì đơn giản thôi, bởi vì chip không ăn nhiều nguồn lắm đâu. Các bạn sẽ chỉ cần một con nguồn 300W công suất thực là có thể chạy tốt được cái bộ mà mình vừa nói rồi. Thế nhưng mà ấy, nếu như các bạn là một game thủ thì các bạn sẽ không thể nào rời xa được chiếc mặt card màn hình rời đâu. Về sau chúng ta sẽ còn phải nâng cấp nữa mà. Vậy nên là mình khuyên bản thân mình thôi, hãy lấy một con nguồn từ 500W đổ lên, 500 đến 600W, để về sau ấy, khi mà các bạn trở thành Rickit rồi thì có thể nâng cấp, cắm một con card từ 1060 hoặc là RX 480 vào chẳng hạn, là chạy pha, chẳng có linh kiện nào bị bỏ phí cả. Các bạn có thể dễ dàng nâng cấp một cách tuyệt vời, nhớ nhá. Thì đây, như các bạn nhìn thấy nó ngồi nãy giờ ở đây thì mình đã mượn ở AMD một chiếc cây build đầy đủ những thứ gì mà mình vừa kể trên, như kiểu chip Ryzen 5 2400G này, 2 thanh RAM có bớt là 3000 này, main 350 này, nguồn 600W luôn. Không chơi nguồn to thế. Có một chiếc vỏ cây màu đỏ đẹp đẽ hợp mệnh mình, ương lắm. Thì chúng ta sẽ cùng test qua một số điểm hiệu năng để xem là với những cấu hình mình vừa build như trên kia thì liệu nó có chơi được game mà không dùng cả màn hình không nhá. Trước khi test thì mình cũng đã lên update toàn bộ mọi thứ rồi, những driver mới nhất trên trang AMD này, BIOS này, driver từ những sàn nhà sản xuất main này và Win 10 mới nhất để có một hiệu suất tuyệt vời nhất. Chuyển qua đến phần chấm điểm hiệu năng, mình đã test qua điểm 3D Max và PC Max và kết quả đem lại cũng khá cao, xấp xỉ bằng những con card 750 và 1030. Nói về con chip Ryzen 5 2400G này thì phải nói là nó thực sự là rất là mạnh mẽ. Thì nhằm gì thế đủ, bây chúng ta sẽ cùng test luôn hiệu năng của chiếc PC này, xem nó này nọ đến đâu nhá. Thì hiện giờ mình đang chơi tựa game đó chính là Overwatch và setting đang để đố các bạn biết là gì đấy. Và setting mình đang để đó chính là Full HD và 2. Và mình cực kỳ bất ngờ là tại sao chỉ có riêng một con chip không sử dụng cả màn hình mà mình vẫn có thể chơi Overwatch một cách mượt mà như vậy. CPU sử dụng đang là 37% này, RAM là 6GB đang dùng và FPS từ dao động từ khoảng độ 65 đến 70 FPS. Cho dù mình có nhảy nhót này, đấy, quay trái quay phải nó
thì FPS vẫn được giữ lại ở mức rất là ổn định, trừ những cái lúc mà kiểu như mình chết hoặc là mình kiểu untab thì nó có thể tụt FPS thôi. Còn cái trải nghiệm chơi game của mình phải nói là nó vô cùng là mượt mà. Chuyển qua liên hình điện thoại thì mình đã để độ phân giải là Full HD và setting ở mức đồ họa rất cao, như là cao nhất có thể rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ mua đồ thịt mấy con boss để xem FPS sẽ dao động như nào nhé. Công nhận là con card onboard của con chip Ryzen 5 2400G này thực sự rất là tuyệt vời. Đó, khi mình giao tranh đánh lính thì nó cũng sẽ tụt xuống chỉ còn khoảng độ 120 đến tầm 100 thôi. Ra đây, đi ra đây, anh không đánh mày đâu, anh hứa đấy. Ra đây nhanh lên. Đúng rồi ngoan. Kìa. Ra đây, xin lỗi, ra đây. Đây, rồi đúng rồi ngoan. Sai. Tiếp theo là đến tựa game CSGO thì FPS đem lại đó chính là từ 50 đến 60 FPS. Đây là một FPS trung bình và ổn định trong một tựa game như thế này. Mọi thứ chơi rất mượt mà và không có hiện tượng giật lag. Tuy nhiên thì mình có một khuyến cáo nhỏ, đó chính là nếu như các bạn đã định build một bộ PC như vậy thì tốt nhất rằng hãy nên cập nhật những bản driver, BIOS và Win 10 mới nhất có thể để có sự trải nghiệm mượt mà nhất có thể. Tiếp theo là tựa game BBG, tuy rằng nó hơi có vẻ overkill nhưng mình vẫn muốn thử thì FPS nó đem lại từ 25 đến 33. Đây là một cái lượng FPS mình khá là ngạc nhiên bởi vì mình không ngờ một con chip như vậy có thể kéo được một lượng FPS cao như thế này. Tuy nhiên thì 25 đến 33 FPS thì chỉ có bạn nào try hot lắm thì mới có thể chơi được thôi. Vẫn có hiện tượng giật lag. Nhưng cái đây mình muốn nói đó chính là con chip này có một cái GPU khá mạnh và có thể kéo được cái lượng FPS như vậy là mình cũng khá là ấn tượng rồi. Vậy thì tổng kết lại thì mình đã vừa chia sẻ cho anh em cách để mà build một bộ PC không sử dụng card màn hình mà vẫn chơi được game một cách ngon lành. Như các bạn thể thấy thì nếu như sử dụng con chip Ryzen 5 2400G này nó sẽ hơn nhiều khi các bạn sử dụng những con chip như kiểu Coffee Lake, sử dụng i3 hay là i5 mà được cắm một card 1030 vào. Và nếu như sau này các bạn muốn nâng cấp ý, thì lại rút con card 1030 kia vứt đi nó rất là phí. Chưa kể rằng những cái combo như kiểu i3, Coffee Lake với cả 1030 ấy nó còn đắt tiền hơn nếu như các bạn chỉ sử dụng là Ryzen 5 2400G này luôn. Mà cái khả năng chơi game của nó còn chưa chắc gì đã bằng được con Ryzen 5 2400G này đâu. Thế mà mình nên cảm thấy nó cứ sai thế nào ấy. Thì còn các bạn nghĩ sao? Các bạn nghĩ rằng mình đã build một bộ PC không dùng card màn hình mà vẫn chơi game này đã ngon chưa? Hay là các bạn còn những cái ý kiến mà nó ngon hơn nữa? Hãy comment ý kiến các bạn cho mình biết rằng các bạn đã build hoặc là có những cái ý kiến về bộ PC nó ngon hơn, xịn hơn trong tầm giá từ 12 đến 13 triệu thì hãy comment cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.